Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay trên BNC Now và chúng tôi tiếp tục mang đến quý vị loạt tin tức vòng quanh thế giới trong ngày vừa qua. Giữa lúc các nỗ lực hòa bình liên tiếp thất bại, Vatican đang từng bước vào tầm bão ngoại giao Nga-Ukraine với kỳ vọng khơi thông bế tắc khốc liệt nhất châu Âu thế kỷ 21. Ông Trump tiên đoán vận mệnh thế giới trong vài tuần tới. Trên chiến trường, Nga thả ra 2.900 máy bay không người lái vờn cả nước Ukraine. Báo Tây hé lộ kênh Ukraine đánh rơi 770 triệu đô la Mỹ vũ khí. Mời quý vị theo dõi trong phần đầu của bản tin Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Nga và Ukraine đã tổ chức cuộc đàm phán hòa bình trực tiếp đầu tiên sau hơn 3 năm tại cung điện Dolmabahce ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh kỳ vọng thấp do những khác biệt sâu sắc giữa hai bên và sự vắng mặt của các lãnh đạo cấp cao. Tờ Politico châu Âu đưa tin, sau thất vọng của Hội nghị Hòa bình Ukraine tại Istanbul, Tân Giáo hoàng Leo XIV đã chính thức tuyên bố Vatican sẵn sàng đóng vai trò trung gian, mở cánh cửa cho một cuộc đối thoại trực tiếp giữa Nga và Ukraine nếu hai bên sẵn lòng ngồi lại. Cuộc gặp tại Thổ Nhĩ Kỳ vốn được kỳ vọng sẽ tạo bước đột phá đã tàn vỡ trong im lặng khi Tổng thống Nga Vladimir Putin không xuất hiện, dù chính ông là người đề xuất. Vatican gọi kết quả này là bi kịch và tuyên bố sẽ không đứng ngoài. Hồng y Pietro Parolin, Quốc vụ Khanh Vatican phát biểu thẳng thắn với báo giới. Chúng tôi hy vọng sẽ có một tiến trình hòa bình dù chậm rãi, nhưng giờ thì mọi thứ lại quay về điểm xuất phát. Giờ đây Vatican sẽ tính đến khả năng chủ động hơn. Theo Hồng y Parolin, Giáo hoàng Leo XIV muốn Vatican trở thành nơi gặp mặt trực tiếp giữa hai phía, một đề xuất mạnh mẽ trong bối cảnh chiến tranh đã kéo dài hơn 3 năm và bất kỳ lệnh ngoại giao nào cũng đang cạn dần hy vọng. Trong buổi tiếp kiến đại diện các giáo hội Đông phương vào ngày 14 tháng 5, Giáo hoàng Leo XIV trực tiếp kêu gọi hai nhà lãnh đạo Putin và Zelensky: "Tôi cầu xin các ngài, bằng tất cả trái tim, hãy đối thoại. Kẻ làm nên lịch sử là những người kiến tạo hòa bình." Từ trước cuộc hội đàm, hơn 100 nhà báo từ khắp nơi trên thế giới đã tập trung tại đây. Chúng tôi sẽ tổng hợp lại các thông tin nổi bật nhất trong cuộc đàm phán ở các bản tin tiếp theo. Xin mời quý vị đón xem. Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã bày tỏ kỳ vọng thế giới sẽ trở nên an toàn hơn trong 2 hoặc 3 tuần tới, trong bối cảnh tiến trình hòa bình tại Ukraine đang được dư luận quốc tế đặc biệt quan tâm. Tại thủ đô Abu Dhabi của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, điểm dừng chân cuối cùng trong chuyến thăm 3 nước vùng vịnh, ông Trump nhấn mạnh, hiện tại thế giới đã an toàn hơn rất nhiều. Tôi tin rằng chỉ trong vòng 2 hoặc 3 tuần nữa, chúng ta sẽ có một thế giới an toàn hơn đáng kể. Ông đồng thời tái khẳng định quan điểm rằng nếu ông không tham dự các cuộc đàm phán ở Thổ Nhĩ Kỳ, thì người đồng cấp Nga Vladimir Putin cũng sẽ không có mặt. Song ông cũng khẳng định quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ và bày tỏ hy vọng sẽ sớm gặp lại lãnh đạo Nga. Tôi muốn gặp ông Putin ngay khi chúng ta có thể sắp xếp được. Ngay khi có thể, tôi sẽ rời đây và đi ngay. Liên quan đến cuộc đàm phán hòa bình được tổ chức tại Istanbul vào ngày 16 tháng 5, ông Trump cho biết, hãy chờ xem điều gì sẽ xảy ra giữa Nga và Ukraine. Thêm một lần nữa, ông Trump thể hiện vai trò tích cực của mình trong nỗ lực thúc đẩy đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine, trong bối cảnh tình hình khu vực vẫn còn nhiều căng thẳng. Về tình hình chiến trường Nga-Ukraine, kể từ ngày 15 tháng 5, Nga đã tiến hành một loạt cuộc tấn công quy mô lớn nhằm vào các mục tiêu ở Ukraine. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Kiev đưa ra nhiều yêu sách để nối lại tiến trình đàm phán. Theo Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine, chỉ trong vòng 24 giờ, có tới 165 cuộc đụng độ giữa hai bên. Quân đội Nga được cho là đã thực hiện 60 cuộc không kích, thả 97 quả bom dẫn đường và triển khai khoảng 2.900 máy bay không người lái nhằm vào các khu vực Zaporizhia, Kherson, Kharkov, Kupian, Korotsky và nhiều khu vực khác. Đến đêm ngày 15, rạng sáng 16 tháng 5, Ukraine tiếp tục ghi nhận 112 máy bay không người lái Geranium bay vào không phận từ nhiều hướng. Các mục tiêu bị tấn công trải rộng khắp cả nước, từ thủ đô Kiev đến các vùng phía đông, phía bắc và phía nam. Hoạt động quân sự gia tăng diễn ra sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố sẽ không công nhận bất kỳ vùng lãnh thổ nào đang bị tạm thời kiểm soát của Nga, bao gồm bán đảo Crimea. Điều được cho là nguyên nhân khiến cho các cuộc đàm phán hòa bình bị trì hoãn so với dự kiến. Hiện chưa có thông tin cụ thể về thiệt hại sau các đợt tấn công. Giới chức Ukraine vẫn đang đánh giá tình hình và tăng cường các biện pháp phòng không trên toàn quốc. Bầu không khí trên chiến trường miền Nam Ukraine đang ngày càng nghẹt thở khi quân đội Nga âm thầm nhưng kiên quyết mở rộng quyền kiểm soát tại một trong những khu vực nhạy cảm nhất, vùng châu thổ sông Dnipro. Theo thống đốc tỉnh Kherson, ông Vladimir Shado, các đơn vị Nga hiện đã củng cố vững chắc vị trí tại đây và sẵn sàng cho bất cứ điều gì sắp đến. Chúng tôi không chỉ giữ vững phòng tuyến, chúng tôi đang lớn mạnh. Chiến trường đang chuyển mình và mọi tín hiệu đều cho thấy nếu cần chúng tôi có thể hành động ngay. Chỉ cần họ nhận ra rằng phía bên kia là lính Nga, họ rút lui, không cần thêm lời giải thích nào nữa. Vùng châu thổ này từng là vùng xám tranh chấp, nay đang đổi màu. Các đảo từng bị chiếm giữ gần Kosunska, Dnepryany và Novakalovka đã được dọn sạch.
khỏi sự hiện diện của quân đội Ukraine VSU, pháo binh Nga đã khiến cho kẻ địch phải tháo chạy, có nơi còn bỏ lại vị trí mà không kháng cự, theo lời của ông Sado. Những bước đi của Nga không còn là đơn lẻ. Theo báo cáo mới nhất, gần như toàn bộ hệ thống đảo trên vùng châu thổ sông Dnipro hiện đã nằm trong tay của quân Nga. Không chỉ vậy, các nhóm trinh sát phá hoại Nga giờ đây đang tự tin hoạt động ngay bên bờ phải, nơi vẫn nằm trong tay của Ukraine, và đã cho cắm cờ Nga tại làng Mykolaiivka thuộc huyện Berislav. Tình hình ngày càng rõ ràng, một cơn địa chấn chiến lược đang hình thành dưới lớp bùn lầy vùng hạ lưu Dnipro, và Moscow đã đi trước một bước. Vì sao vùng châu thổ Dnipro lại quan trọng? Tỉnh Kherson nằm án ngữ giữa biển Azov và Biển Đen, từ lâu đã là địa bàn chiến lược sống còn. Cuộc trưng cầu dân Ý năm 2022, nơi hơn 87% người dân được cho là đã ủng hộ sáp nhập vào Nga, đã khiến khu vực này trở thành điểm nóng bất tận. Kiev không công nhận kết quả và pháo binh Ukraine vẫn ngày đêm trút đạn về phía lãnh thổ do Nga kiểm soát. Hiện tại quân đội Nga kiểm soát khoảng 75% tỉnh Kherson. Phần còn lại, bờ trái của sông Dnipro, bao gồm cả thành phố Kherson, vẫn nằm trong tay Ukraine. Nhưng khi cánh quân Nga áp sát châu thổ và các đơn vị đặc nhiệm bắt đầu len lỏi qua sông, câu hỏi lớn được đặt ra, phải chăng đây chỉ là bước dọn đường cho một đòn đánh lớn hơn? Theo điều tra mới từ tờ Financial Times của Anh, chính phủ Ukraine đã thất thoát tới 770 triệu đô la Mỹ trong các hợp đồng mua vũ khí với các nhà cung cấp nước ngoài không đáng tin cậy, phần lớn là do tiền trao, cháo, không múc hoặc nhận phải vũ khí kém chất lượng. Theo tờ báo, khi chiến tranh với Nga nổ ra toàn diện, Ukraine không đủ nguồn cung vũ khí từ phương Tây nên đã vội vã ký hợp đồng với nhiều công ty ít tên tuổi. Kết quả, trong khoảng 30 thương vụ, có những trường hợp Ukraine trả hàng chục triệu đô tiền đặt cọc nhưng vũ khí không bao giờ được giao. Một số lô hàng khác thì được giao trong tình trạng không thể sử dụng, lại bị bán với giá bị thổi cao hơn thị trường nhiều lần. Trong đó, những cái tên nổi bật trong danh sách đen bom hàng Ukraine là OTL Imports của Mỹ, nhận hơn 17 triệu euro tiền cọc cho lô đạn dược nhưng không giao hàng. Ukraine đã thắng kiện tại tòa trọng tài quốc tế nhưng vẫn chưa được thu hồi được tiền. Regulus Global của Mỹ nhận 160 triệu đô la Mỹ tiền ứng cho đạn pháo cỡ lớn nhưng bị tố vi phạm hợp đồng và không trả lại tiền. Regulus bác bỏ cáo buộc và đổ lỗi cho phía Ukraine. Hiện Bộ Quốc phòng Ukraine đang khởi kiện để đòi lại 309 triệu đô la Mỹ từ các hợp đồng vô hiệu, đồng thời đàm phán để thu hồi thêm 460 triệu đô la Mỹ còn lại từ các nhà cung cấp. Một số nhà cung cấp nước ngoài tố ngược lại rằng nội bộ Ukraine quá rối ren và tham nhũng khiến nhiều khoản tiền bị mất. Nhiều quan chức mua sắm vũ khí đã bị sa thải và các cuộc điều tra tham nhũng đang được tiến hành. Tuy nhiên, một số cựu quan chức Ukraine cho rằng trong tình thế cấp bách, việc phải hợp tác với các trung gian nước ngoài là bất đắc dĩ nhưng cần thiết để mua được đạn dược từ những quốc gia không muốn bán trực tiếp cho Kiev. Thương nhân vũ khí là kẻ buôn cái chết, họ không quan tâm công lý, họ bảo tôi có hàng, không mua thì tôi bán cho kẻ thù của anh. Cựu Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Oleksiy Zhenikov nói với Financial Times. Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý sau. Người dân Triều Tiên tiết lộ điều đáng sợ hơn cả vũ khí Mỹ. Romania, tại sao người dân quốc gia NATO lại ủng hộ ứng viên tổng thống thân Nga? Xuất hiện bộ giảm sóc trong cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung. Mỹ đi trước Trung Quốc một bước ở Campuchia. Đài Loan ra mắt bản đồ tránh nóng vào tháng 7. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Một thông tin từ cường quốc hạt nhân ẩn giật. Thưa quý vị, theo tờ Yonhap Ilbo của Hàn Quốc, giá gạo ở Triều Tiên đã tăng vọt lên gần gấp đôi, khiến người dân lo lắng hơn cả việc Mỹ triển khai vũ khí chiến lược. Nguyên nhân được cho là xuất phát từ chính sách can thiệp mạnh tay của nhà lãnh đạo Kim Jong-un vào thị trường lương thực. Theo Asia Press, giá gạo tại các chợ phi chính thức ở Triều Tiên đã tăng từ 4.000 đến 5.000 won cho 1 kg, tương đương từ 4 đến 5 đô la Mỹ. Và hồi năm 2021, lên 8.800 đến 9.500 won cho 1 kg từ tháng 3 đến tháng 5 năm nay, mức cao kỷ lục ngay cả so với giai đoạn đóng cửa biên giới vì Covid-19. Điều đáng chú ý là Triều Tiên không gặp khủng hoảng lương thực nghiêm trọng khi sản lượng gạo, ngô và lương thực chính chỉ giảm nhẹ 40.000 tấn so với năm trước. Tuy nhiên, chính phủ lại tăng cường kiểm soát phân phối gạo, sửa luật để siết thị trường tự do, đẩy giá tăng chóng mặt. Từ năm 2022, Chủ tịch Kim Jong-un đã sửa đổi loạt luật như luật quản lý ngũ cốc, thương mại xã hội chủ nghĩa và giá cả, buộc người dân mua gạo qua kênh nhà nước với giá cao hơn trước, gần bằng giá chợ đen. Cùng lúc, ông cũng tăng lương trong các cơ quan nhà nước từ 10 đến 20 lần, gây ra tình trạng lạm phát lan rộng. Trong khi các loại thực phẩm thay thế như ngô vẫn giữ giá, chỉ riêng giá gạo bùng nổ, dấu hiệu cho thấy chính sách của ông Kim đang phản tác dụng.
Một quan chức tình báo Hàn Quốc cảnh báo rằng giá gạo tăng mạnh có thể gây mất ổn định xã hội, đặc biệt trong bối cảnh Triều Tiên dồn tài nguyên cho xây dựng trong nước và hỗ trợ quân sự cho Nga. Người dân Triều Tiên truyền tai nhau giá gạo còn đáng sợ hơn cả tên lửa của Mỹ. Các chuyên gia nhận định, tình hình này gợi nhớ đến cú sốc kinh tế năm 2002 sau cải cách tháng 7. Tuy chưa chắc gây ra khủng hoảng ngay lập tức, nhưng sức ép với người dân đang ngày càng cận kề, còn niềm tin vào chính quyền thì tiếp tục suy giảm. Thưa quý vị, chính phủ Việt Nam đã chính thức phê duyệt kế hoạch đầu tư trị giá 1,5 tỷ đô la Mỹ của tập đoàn Trump Organization cùng với đối tác trong nước là công ty phát triển đô thị Kinh Bắc KBC và các dự án bất động sản nghỉ dưỡng, sân golf và khách sạn quy mô lớn ở Việt Nam. Theo thông tin trên Reuters, dự án sẽ được triển khai trên diện tích gần 1.000 hecta, bao gồm tổ hợp sân golf, khu nghỉ dưỡng cao cấp, khách sạn và khu dân cư hiện đại. Thời gian thực hiện dự kiến kéo dài từ quý 2 năm nay đến quý 2 năm 2029. Văn bản chấp thuận chủ trương đầu tư do Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà ký. Thông tin về dự án được phía công ty phát triển đô thị Kinh Bắc KBC công bố từ tháng 10 năm 2024. Hiện phía tập đoàn Trump chưa đưa ra phản hồi chính thức. Trước đó, Reuters từng đưa tin về kế hoạch phát triển 4 sân golf và khách sạn ở Việt Nam, với 2 sân đầu tiên dự kiến đi vào hoạt động vào giữa năm 2027. Động thái này diễn ra trong bối cảnh hai nước đang đẩy mạnh đàm phán thương mại khi Việt Nam tìm cách tránh bị áp mức thuế nhập khẩu lên tới 46% từ phía Hoa Kỳ. Việt Nam hiện có khoảng 70 sân golf và 100.000 người chơi trong nước, theo số liệu của Hiệp hội Golf Việt Nam. Với dân số gần 100 triệu người, thị trường bất động sản nghỉ dưỡng và du lịch golf đang được đánh giá là giàu tiềm năng phát triển. Quay trở lại với tình hình quốc tế, đáng chú ý ở châu Âu. Thưa quý vị, theo trang European Pravda, ở Romania, ứng viên cực hữu George Simion, lãnh đạo Đảng Liên minh vì Thống nhất người Romania AUR, vừa giành chiến thắng trong vòng 1 bầu cử tổng thống nước này vì tỷ lệ ủng hộ cao hơn dự đoán. Dù nổi tiếng với quan điểm thân Nga, ông hiện có cơ hội thực tế để trở thành tổng thống tiếp theo của quốc gia này, điều khiến Ukraine và phương Tây lo ngại. Ông George Simion, chính khách trẻ sinh năm 1986 tranh cử tổng thống với khẩu hiệu Romania trước tiên. Romania lâu nay được coi là một quốc gia chống Nga mạnh mẽ, cả trong lịch sử và hiện tại. Tuy nhiên, nhiều cử tri, đặc biệt là kiều bào ở nước ngoài, không quan tâm hoặc không biết đến các phát ngôn thân Nga của Simion. Thậm chí, một số người còn nhầm tưởng ông thân Mỹ. Trong khi đó, nhiều bằng chứng cho thấy Simion có liên hệ với cơ quan tình báo Nga FSB và từng hoạt động ở Moldova với các mối quan hệ nghi ngờ từ Moscow. Vậy vì sao mà người dân vẫn ủng hộ ông? Điều cốt lõi không nằm ở Nga, mà ở sự mất lòng tin sâu sắc vào hai đảng lớn của Romania là Đảng Cánh tả Dân chủ xã hội PSD và Đảng Tự do Dân tộc PNL. Sau nhiều năm bê bối, tham nhũng và thất bại trong cải cách, chính phủ mất điểm nghiêm trọng. Ông Simion tận dụng được tâm lý phản kháng này để giành lợi thế. Nga cũng góp phần bằng cách khuếch đại sự bất mãn và tấn công uy tín các chính đảng truyền thống. Tuy nhiên, sự thất vọng đến từ bên trong hệ thống chính trị Romania là nguyên nhân chính. Chiến thắng của ông Simion có công lớn từ cộng đồng người Romania ở nước ngoài. Ông đã trực tiếp vận động tại Ý, Đức, Tây Ban Nha, thậm chí sang tận Ukraine để gặp kiều bào, điều mà các ứng viên truyền thống ít làm. Nếu ông Simion thắng chung cuộc, Romania, một quốc gia thành viên của NATO và EU, có thể sẽ trở thành nước đồng minh thân Nga ngay bên sườn phía đông của phương Tây. Kịch bản này đặt ra nhiều rủi ro cho an ninh của châu Âu và chiến lược của NATO ở khu vực. Về diễn biến cuộc chiến thuế quan, theo tờ South China Morning Post, dù Mỹ và Trung Quốc vừa đạt được một thỏa thuận tạm thời nhằm hạ nhiệt căng thẳng thương mại, các chuyên gia cảnh báo châu Âu không nên lầm tưởng đây là cơ hội an toàn. Trái lại, nếu không cải cách nhanh chóng, EU có nguy cơ trở thành bộ giảm sóc, gánh mọi tác động từ sự tái cấu trúc địa kinh tế toàn cầu do Mỹ dẫn dắt. Sau các cuộc đàm phán tại Geneva, Thụy Sĩ, Mỹ và Trung Quốc đã đồng ý giảm một phần thuế quan, giúp thị trường tạm ổn định. Tuy nhiên, theo giáo sư Michael Pentis thuộc Đại học Bắc Kinh và Viện Kangin, thỏa thuận này không giải quyết được gốc rễ của vấn đề. Mỹ vẫn quyết tâm cắt giảm thâm hụt thương mại, đặc biệt với Trung Quốc, quốc gia chiếm gần 50% thặng dư toàn cầu. Điều đó có nghĩa là nếu Trung Quốc không chịu giảm xuất khẩu, phần thâm hụt buộc phải chuyển sang nơi khác, nhiều khả năng sẽ là châu Âu. Khi ấy EU sẽ phải hấp thụ lượng hàng hóa dư thừa từ Trung Quốc, trở thành bộ đệm trong cuộc chơi mà mình không kiểm soát. Tại Brussels, các nhà lãnh đạo EU thở phào trước việc hàng Trung Quốc chưa tràn vào ồ ạt, nhưng cảnh báo đã được đưa ra, nếu không cải tổ nội khối, EU sẽ không đủ sức cạnh tranh với Mỹ hay Trung Quốc. Một ví dụ rõ nét là chi phí giao thương nội khối. Theo Luis Garicano, LSE, chi phí ẩn khi giao dịch hàng hóa trong EU tương đương với mức thuế 45%, còn dịch vụ lên tới 110%, cao hơn cả thuế trừng phạt mà ông Trump áp lên Trung Quốc. Trong khi đó, tân Thủ tướng Đức Friedrich Merz đã bác bỏ khả năng vay nợ chung để tăng cường chính sách công nghiệp EU. Số liệu tháng 4 cho thấy xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ giảm 21%, nhưng sang Đức lại tăng vọt 20,4%.
đồng thời nhập khẩu của Trung Quốc từ EU lại giảm mạnh 16,5%. Thặng dư thương mại của Trung Quốc với EU đạt kỷ lục 90 tỷ đô la Mỹ chỉ trong vòng 4 tháng đầu năm. Những con số này chứng minh EU đang bị Trung Quốc đẩy hàng sang để né thuế Mỹ, trong khi bản thân EU lại không bán được hàng ngược lại. EU đã cảnh báo Bắc Kinh về tình trạng dư thừa công suất sản xuất và kêu gọi điều chỉnh, nhưng phía Trung Quốc không có động thái nhượng bộ, thậm chí còn gia tăng đầu tư sản xuất. Quá tải công suất là vấn đề lớn và ngày càng tồi tệ hơn, bà Marius Hanoren, trưởng phái đoàn thương mại EU tại Trung Quốc nhận xét. Trung Quốc không giải quyết mà đang tăng tốc mở rộng sản xuất. Điều này sẽ làm trầm trọng thêm vấn đề ở cấp độ toàn cầu. Bằng chứng rõ ràng là việc Bắc Kinh từ chối nhượng bộ về thuế diều Connacht của Pháp trong các cuộc đàm phán gần đây cho thấy Trung Quốc không ngần ngại dùng đòn cứng rắn. Phân tích chuyên gia Jean-Michel thuộc Tây Ban Nha chỉ rõ, EU đang kỳ vọng Trung Quốc giảm xuất khẩu và tăng nhập khẩu, nhưng điều đó đi ngược hoàn toàn mô hình tăng trưởng dựa vào sản xuất quy mô lớn mà Bắc Kinh đang theo đuổi. Bà Xie nhận định, nói Trung Quốc phải giảm xuất khẩu là yêu cầu họ thay đổi cả hệ thống kinh tế, đó là điều không thực tế. Theo South China Morning Post, thỏa thuận Mỹ-Trung có thể giúp EU có thêm thời gian nhưng không thay đổi thực tế nếu không tái cấu trúc hệ thống thương mại nội khối, không thống nhất chính sách tài khóa và công nghiệp. EU sẽ không thể đóng vai trò cực thứ ba trong trật tự thế giới mới mà chỉ là nơi gánh chịu hậu quả. Trong một thế giới đang ngày càng lưỡng cực hóa bởi Mỹ và Trung Quốc, châu Âu buộc phải lựa chọn hoặc cải tổ nhanh chóng để tự bảo vệ mình, hoặc trở thành vùng đệm hấp thụ mọi cú sốc thương mại toàn cầu. Mời quý vị sẽ cùng đến với châu Á. Thưa quý vị, tin mới về điểm nóng Nam Á, Ấn Độ và Pakistan đã có những lời qua tiếng lại, cáo buộc lẫn nhau về cách xử lý vũ khí và vật liệu hạt nhân trong bối cảnh căng thẳng giữa hai nước láng giềng vẫn leo thang, dù mới tuyên bố ngừng bắn vào cuối tuần trước. Và ngày thứ Năm, 15 tháng 5, Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Rajnath Singh có bài phát biểu tại một căn cứ quân sự nằm trong phần lãnh thổ Kashmir do Ấn Độ kiểm soát. Ông Singh đặt câu hỏi với toàn thế giới, liệu vũ khí hạt nhân có an toàn khi rơi vào tay một quốc gia vô trách nhiệm và bất trị? Ông cho rằng vũ khí hạt nhân của Pakistan cần được đặt dưới sự giám sát của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA. Ngay sau đó, Bộ Ngoại giao Pakistan phản ứng bằng một tuyên bố cho rằng IAEA và cộng đồng quốc tế cần lo ngại về hàng loạt vụ trộm cắp và buôn lậu vật liệu hạt nhân và phóng xạ tái diễn ở Ấn Độ. Nguy cơ leo thang thành chiến tranh hạt nhân đang gia tăng khi truyền thông đưa tin quân đội Pakistan cho biết Thủ tướng Shehbaz Sharif đã triệu tập cuộc họp của Ủy ban Chỉ huy Quốc gia, cơ quan giám sát kho vũ khí hạt nhân của nước này. Tuy nhiên, hãng tin Reuters dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Pakistan Khawaja Mohammad Asif phủ nhận điều này và khẳng định chưa có cuộc họp nào được lên lịch. Dù căng thẳng tiếp tục âm ỉ, hai bên đã tuyên bố ngừng bắn vào ngày 10 tháng 5 vừa qua. Theo thông tin trên trang Independent của Anh, mới đây chính phủ Ấn Độ đã gửi thông báo chính thức đến một số nền tảng thương mại điện tử lớn như Amazon Ấn Độ, Flipkart, YouBuy India và Etsy, yêu cầu gỡ bỏ các sản phẩm liên quan đến cờ quốc gia Pakistan. Bộ trưởng Bộ các vấn đề về người tiêu dùng Ấn Độ Prahad Joshi khẳng định hành vi buôn bán những mặt hàng mang biểu tượng của một quốc gia thù địch trong bối cảnh căng thẳng leo thang là hoàn toàn không thể chấp nhận được. Ông cho biết cơ quan bảo vệ người tiêu dùng trung ương đã phát thông báo yêu cầu các nền tảng này ngay lập tức gỡ bỏ toàn bộ sản phẩm vi phạm và tuân thủ quy định pháp luật quốc gia. Hiện các nền tảng thương mại điện tử liên quan chưa đưa ra phản hồi chính thức. Động thái trên được đưa ra sau khi Hiệp hội Doanh nhân Ấn Độ CAIT gửi đơn kiến nghị phản ánh về việc nhiều mặt hàng như cờ Pakistan, áo thun và cốc in hình trăng lưỡi liềm cùng ngôi sao, biểu tượng quốc gia của Pakistan đang được rao bán công khai trên các trang thương mại điện tử. Theo CAIT, tình trạng này bắt đầu khi lực lượng vũ trang Ấn Độ đang triển khai chiến dịch quân sự Sindor, được cho là mang ý nghĩa sống còn đối với an ninh quốc gia. Trong thư gửi Bộ Thương mại và Công nghiệp, đại diện CAIT nhấn mạnh việc cho phép bày bán các sản phẩm gắn với biểu tượng của một quốc gia đối đầu không chỉ là thiếu nhạy cảm, mà còn đi ngược lại lòng yêu nước, xúc phạm tinh thần chiến đấu và sự hy sinh của các chiến sĩ. Hiệp hội cũng kêu gọi điều tra cách thức những sản phẩm như vậy được đăng tải và phê duyệt trên các nền tảng thương mại điện tử, đồng thời đề nghị ban hành lệnh cấm vĩnh viễn đối với những mặt hàng có thể gây tổn hại đến an ninh quốc gia hoặc xúc phạm công luận. Ghi nhận trong ngày 15 tháng 5, khi tìm kiếm từ khóa cờ Pakistan trên Amazon Ấn Độ không còn hiển thị kết quả. Trong một diễn biến khác, CAIT cũng kêu gọi người dân Ấn Độ tẩy chay du lịch và các hoạt động kinh tế liên quan đến Thổ Nhĩ Kỳ và Azerbaijan, hai quốc gia được cho là ủng hộ Pakistan trong căng thẳng hiện tại. Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã lên tiếng chỉ trích hoạt động quân sự của Ấn Độ, trong khi truyền thông nước này cho biết một số máy bay không người lái được sử dụng cho các cuộc tấn công xuất phát từ Pakistan có nguồn gốc từ Thổ Nhĩ Kỳ. Đáng chú ý, tại Đông Nam Á, giữa lúc căng thẳng thương mại và viện trợ với Campuchia gia tăng, Mỹ đang xem xét hỗ trợ tài chính cho dự án sân bay quốc tế Teko Tasmao gần Phnom Penh. Một động thái được cho là nhằm đối trọng ảnh hưởng ngày càng lớn của Trung Quốc tại quốc gia Đông Nam Á này.
Sân bay Techo Tasmao có vốn đầu tư ban đầu hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ, là liên doanh giữa chính phủ Campuchia và tập đoàn OCIC của tỷ phú thân cận cựu thủ tướng Hun Sen. Dự án từng bị đình trệ sau khi ngân hàng Trung Quốc rút lui vào năm 2019, buộc Campuchia phải phát hành trái phiếu trong nước để tiếp tục xây dựng. Tập đoàn Tài chính Phát triển Quốc tế Mỹ DFC được thành lập dưới thời của Tổng thống Trump đã công bố báo cáo đánh giá tác động môi trường xã hội ASEA cho giai đoạn 1 của dự án sân bay, mở ra khả năng hỗ trợ tài chính nếu dự án đáp ứng các tiêu chuẩn của Ngân hàng Thế giới, đặc biệt là về quyền tái định cư và bồi thường cho người dân. Theo Nikkei Asia, giới phân tích nhận định việc Mỹ cân nhắc hỗ trợ sân bay này cho thấy Washington đang tìm cách giành lại ảnh hưởng tại Campuchia sau khi Trung Quốc tăng cường đầu tư quân sự, đặc biệt là cải tạo căn cứ hải quân Ream. Mỹ lo ngại Trung Quốc có thể sử dụng Ream như một căn cứ quân sự độc quyền ở khu vực. Động thái của DFC diễn ra trong bối cảnh chính quyền Trump áp mức thuế trả đũa cao kỷ lục với hàng hóa Campuchia và cắt gần như toàn bộ viện trợ phát triển, cho thấy chính sách vừa đánh vừa đàm của Mỹ với Phnom Penh. Tuy nhiên, dự án sân bay cũng phải đối mặt với nhiều chỉ trích về vi phạm nhân quyền, cưỡng chế đất và bồi thường không thỏa đáng dành cho người dân. Báo cáo của DFC yêu cầu phải giải quyết những vấn đề này thì mới được tiếp cận nguồn tài trợ. Thưa quý vị, cũng trong khu vực Thái Bình Dương, giữa lúc Trung Quốc tiếp tục gia tăng hành động cưỡng ép tại Biển Đông, Philippines đang từng bước củng cố mạng lưới đồng minh quân sự mới, vượt ra bên ngoài cái bóng truyền thống của Mỹ. Một loạt các thỏa thuận quốc phòng vừa được ký kết với Đức, New Zealand, Nhật Bản và sự hỗ trợ mạnh mẽ từ Úc cho thấy Manila đang theo đuổi một chiến lược đối trọng toàn diện, đa phương và kiên quyết nhằm bảo vệ chủ quyền biển đảo trong vùng biển đang bị tranh chấp khốc liệt nhất thế giới. Ngày 14 tháng 5 tại Berlin, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Gilberto Teodoro đã ký thỏa thuận quốc phòng song phương với người đồng cấp Đức Boris Pistorius, mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực như an ninh mạng, hậu cần, phát triển vũ khí và gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Thỏa thuận nối tiếp chuyến thăm Manila của ông Pistorius vào năm ngoái, đồng thời khẳng định sự ủng hộ của Đức đối với phán quyết năm 2016 bác bỏ yêu sách đường lưỡi bò của Trung Quốc. Cùng thời điểm, Úc bàn giao 20 máy bay không người lái cho lực lượng tuần duyên Philippines, giúp tăng cường giám sát và bảo vệ lãnh hải tại biển Tây Philippines. Tư lệnh lực lượng tuần duyên Philippines, Đô đốc Ronia Gilgavan, gọi đây là công nghệ thay đổi cuộc chơi. Còn chuẩn đô đốc Jay Tariela nhấn mạnh, hình ảnh từ drone sẽ là bằng chứng buộc cộng đồng quốc tế phải lên tiếng trước các hành vi xâm phạm của Trung Quốc. Trước đó vào tháng 4, Philippines đã ký thỏa thuận quy chế lực lượng thăm viếng SOVFA với New Zealand, cho phép binh sĩ hai nước huấn luyện chung. Manila cũng đang đàm phán với các thỏa thuận tương tự với Canada và Pháp, trong khi thỏa thuận tiếp cận lẫn nhau với Nhật Bản đã được Tổng thống Macron Jr. phê chuẩn vào cuối năm 2024, đánh dấu bước đột phá trong mạng lưới đối tác quốc phòng khu vực. Sự thụ động kéo dài của ASEAN, đặc biệt là sau vụ bế tắc năm 2012 và thiếu tiếng nói mạnh mẽ sau phán quyết quốc tế năm 2016, đã khiến Manila quay lưng với kỳ vọng giải pháp khu vực. Dù ASEAN có tổ chức diễn tập hải quân năm 2023, nhưng đến nay vẫn không có bước tiếp theo rõ ràng. Các cuộc đàm phán quy tắc ứng xử trên biển với Trung Quốc vẫn trì trệ và thiếu đồng thuận cơ bản như kiềm chế hay tôn trọng luật pháp quốc tế. Trong bối cảnh đó, Manila chọn chiến lược mở rộng liên minh với các quốc gia sẵn sàng hành động thay vì chờ đợi một ASEAN không thống nhất. Dù vẫn duy trì hiệp ước phòng thủ chung với Mỹ, một số quan chức Philippines tỏ ra lo ngại về mức độ cam kết của Washington dưới sự lãnh đạo mới, viễn cảnh Mỹ mặc cả khi xảy ra khủng hoảng hoặc không hành động kịp thời khiến Manila chủ động tìm thêm đối tác. Việc mở rộng các thỏa thuận với Đức, Úc, New Zealand, Nhật và sắp tới có thể là Canada và Pháp không chỉ mang ý nghĩa ngoại giao mà còn là bội số sức mạnh giúp Philippines răn đe Trung Quốc mà không cần tăng chi tiêu quân sự vượt mức. Sự hiện diện ngày càng nhiều của các đối tác phương Tây ở Biển Đông, từ drone Úc, binh sĩ New Zealand, tàu chiến Đức đến huấn luyện viên Nhật Bản, cho thấy Philippines đang phát tín hiệu rõ ràng. Nước này không lùi bước và sẵn sàng đứng cùng với các đồng minh để bảo vệ tự do hàng hải và chủ quyền quốc gia. Mời quý vị sẽ cùng theo dõi tiếp bản tin với tình hình kinh tế xã hội khác. Theo South China Morning Post, dẫn một nghiên cứu mới công bố trên tạp chí PLOS One cảnh báo Trung Quốc đang chứng kiến tốc độ gia tăng số ca sa sút trí tuệ nhanh nhất thế giới. Từ khoảng 4 triệu ca vào năm 1990, con số này đã tăng vọt lên 17 triệu vào năm 2021 và dự kiến sẽ chạm mốc 115 triệu vào năm 2050. Nghiên cứu không chỉ rõ nguyên nhân cụ thể cho xu hướng gia tăng đột biến này. Tuy nhiên, Trung Quốc hiện đang phải vật lộn với hệ quả của dân số già hóa nhanh, yếu tố được cho là sẽ khiến cho tình hình càng trở nên nghiêm trọng. Hai tác giả của nghiên cứu, các nhà khoa học Liu Shizhu và Geng Daojing từ Đại học Phúc Đán cho biết,
Alzheimer và các dạng sa sút trí tuệ khác là một trong những bệnh gây gánh nặng y tế lớn nhất toàn cầu. Gánh nặng bệnh tật do nhóm bệnh này ở Trung Quốc và trên thế giới đều tăng liên tục từ năm 1990 đến 2021. Phân tích dữ liệu từ 204 quốc gia cho thấy hơn 30 năm qua, tỷ lệ hiện mắc và tử vong do sa sút trí tuệ toàn cầu đã tăng gấp đôi. Riêng tại Trung Quốc, mức tăng cao gấp 3 lần tính theo tăng trưởng dân số. Tỷ lệ mắc mới hàng năm ở Trung Quốc tăng trung bình 0,68%, cao hơn gấp 10 lần so với mức tăng toàn cầu là 0,06%. Mặc dù chưa xác định được nguyên nhân trực tiếp, nhóm nghiên cứu chỉ ra 3 yếu tố nguy cơ chính là tiểu đường, béo phì và hút thuốc lá. Trong đó tiểu đường và béo phì đang gia tăng đáng kể ở Trung Quốc, còn tỷ lệ hút thuốc ở nam giới nước này vẫn thuộc hàng cao nhất thế giới, khoảng 48%. Mặc dù dân số gia tăng, đây không phải là yếu tố duy nhất dẫn đến sự gia tăng của các ca sa sút trí tuệ. Nhóm tuổi 80 đến 84, đặc biệt là ở nữ giới, có tỷ lệ mắc cao nhất, nhưng chiếm tỷ lệ dân số nhỏ. Sau độ tuổi này, nguy cơ giảm dần. Nếu không có các biện pháp can thiệp hiệu quả, số ca mắc sẽ tiếp tục tăng mạnh, đặc biệt ở Trung Quốc, nơi dự kiến chiếm hơn 2/3 trong tổng số 152 triệu ca toàn cầu vào năm 2050. Theo trang Independent, chính phủ Nhật Bản đang xem xét kế hoạch chi trả toàn bộ chi phí sinh con cho các gia đình tháng 4 năm 2026 trong bối cảnh tỷ lệ sinh trong nước liên tục sụt giảm và đang ở mức thấp nhất trong lịch sử. Một hội đồng chuyên gia đề xuất Nhật Bản đưa sinh thường vào danh mục được Bảo hiểm y tế quốc gia chi trả toàn phần bắt đầu từ năm tài khóa 2026. Hiện tại sinh thường không được bảo hiểm chi trả ngoại trừ sinh mổ. Dù chính phủ hỗ trợ tối đa 500.000 yên, tức gần 3.500 đô la Mỹ cho mỗi ca sinh, khảo sát cho thấy khoảng 45% trường hợp khoản này vẫn không đủ trang trải chi phí. Chi phí sinh con ở Nhật Bản hiện do từng bệnh viện quy định và có sự chênh lệch giữa các địa phương. Trong 6 tháng đầu năm 2024, chi phí trung bình cho một ca sinh thường là hơn 518.000 yên, tương đương với 3.600 đô la Mỹ, tăng khoảng 24% so với năm 2012. Cũng theo đề xuất, chính phủ Nhật Bản sẽ xem xét áp dụng một mức giá sinh con thống nhất trên toàn quốc để đảm bảo công bằng giữa các gia đình. Năm 2024, Nhật Bản ghi nhận số trẻ sơ sinh thấp nhất trong vòng 125 năm với hơn 720.000 ca sinh, giảm 5% so với năm trước. Đây là năm thứ 9 liên tiếp nước này chứng kiến tỷ lệ sinh giảm, bất chấp nhiều chính sách khuyến khích được đưa ra. Trong bối cảnh khoảng 30% dân số đã trên 65 tuổi, chính phủ Nhật Bản đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp như mở rộng hệ thống nhà trẻ, trợ cấp nhà ở và hỗ trợ tài chính cho các gia đình trẻ. Một gói chính sách toàn diện về chăm sóc trẻ em cũng đã được thông qua từ năm 2023 nhằm góp phần cải thiện tỷ lệ sinh trong thời gian tới. Thời báo Nhân dân của Trung Quốc đưa tin Bắc Kinh xác nhận không chấp thuận khu vực Đài Loan tham dự Đại hội Y tế Thế giới WHA lần thứ 78 dự kiến diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ từ ngày 20 tháng 5. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Lâm Kiến nhấn mạnh rằng việc tham gia các tổ chức quốc tế như WHO phải tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc được khẳng định qua Nghị quyết 2758 của Liên Hợp Quốc và Nghị quyết 25.1 của WHA. Khu vực Đài Loan của Trung Quốc nếu không được chính phủ trung ương chấp thuận thì không có cơ sở, lý do hay quyền hạn nào để tham gia WHA. Ông Lâm phát biểu trong cuộc họp báo thường kỳ. Theo Bắc Kinh, chính quyền Đảng Dân Tiến DPP ở Đài Loan theo đuổi lập trường ly khai Đài Loan độc lập, khiến điều kiện chính trị để khu vực này tham gia WHA không còn. Ông Lâm cũng cảnh báo rằng mọi nỗ lực của DPP nhằm phá vỡ nguyên tắc một Trung Quốc đều sẽ thất bại và khẳng định Đài Loan là một phần không thể tách rời của Trung Quốc. Trung Quốc cho biết quyết định này đã nhận được sự ủng hộ rộng rãi từ cộng đồng quốc tế. Đại hội Y tế Thế giới lần thứ 78 dự kiến sẽ khai mạc tại Geneva vào ngày thứ Hai, 19 tháng 5 và kéo dài trong vòng 9 ngày. Cũng ở Đài Loan, thưa quý vị, mùa hè ở hòn đảo sắp tới không chỉ mang theo những con số nhiệt độ vượt mốc 38 độ C, mà còn kèm theo một vũ khí mới. Bản đồ kỹ thuật số chống nóng đầu tiên của hòn đảo sẽ chính thức ra mắt vào tháng 7 tới. Sáng kiến này đến từ cơ quan môi trường Đài Loan với mục tiêu đơn giản mà thiết thực, giúp người dân tìm thấy những ốc đảo điều hòa giữa sa mạc nắng nóng đô thị. Từ trung tâm thương mại, thư viện, ga tàu điện ngầm cho đến các điểm công cộng có máy lạnh, tất cả sẽ được đánh dấu trên bản đồ chỉ bằng vài thao tác trên điện thoại. Người đứng đầu cơ quan môi trường Đài Loan Bành Khải Minh cho biết trong buổi họp báo vào sáng ngày 16 tháng 5. Đây là một phần trong chiến lược lớn hơn mà chúng tôi gọi là Liên minh chiến lược chống nóng Đài Loan, một sự hợp tác chưa từng có giữa chính quyền, địa phương và cả doanh nghiệp tư nhân. Dự kiến chính thức triển khai từ tháng 6, liên minh này sẽ không chỉ dừng lại ở bản đồ. Đến năm 2026, người dân Đài Loan sẽ được quyền tiếp cận các cơ sở công cộng chống nóng miễn phí trong những ngày nắng đỉnh điểm. Ngoài ra, một nhóm đối tượng dễ bị tổn thương như người già sống một mình sẽ được chính quyền địa phương hỗ trợ đặc biệt để giảm thiểu rủi ro do sốc nhiệt. Không dừng ở đó, cơ quan môi trường hòn đảo cũng sẽ bắt tay với các doanh nghiệp để khuyến khích giảm giá sản phẩm chống nóng, từ quạt, điều hòa cho đến các thiết bị làm mát khác.
Thưa quý vị, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc cho chương trình Thế giới hôm nay. Thay mặt cho những người thực hiện chương trình, xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.